Linh sẽ dẫn mọi người bước vào một thế giới của những người nữ nhân làm chủ. Những người nữ nhân làm chủ, các bạn không nghe nhầm đâu. Lần đầu tiên đi Trung Quốc mà thấy nhiều mỹ nữ đến như vậy. Đó, ví dụ như là bạn này này. Không dám hỏi gì đâu, chỉ có là đi quay quay như vậy thôi. Được mở mang tầm mắt luôn đấy, được rửa mắt luôn đấy. Thỉnh thoảng các bạn ấy sẽ có người Việt Nam đến mua đồ. Cái khung cảnh ở bên chợ Sa Hồ này đó, những cái nhà chung cư này đấy. Vì đây là một cái kinh đô thời trang nên cái việc là gặp những cái bạn trẻ ăn mặc rất là đẹp, rất là phong cách ở đây thì đó là cái điều rất là dễ hiểu thôi. Mỗi người thì cầm một cái quyển sổ, người thì đang kéo xe, người thì đang vận chuyển hàng, người thì lại dùng điện thoại để có thể là tư vấn khách hàng online. Sao buổi trưa mà không thấy ai nghỉ ngơi, ăn uống gì hết vậy? Đời sống của những người công nhân Trung Quốc đang làm việc vào buổi trưa đúng 12 giờ đây. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng mọi người đến với kênh của Vương Linh Vlog. Hiện tại thì Linh đang có mặt tại chợ Bạch Mã thuộc quận Việt Tú, thành phố Quảng Châu, tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc. Nhắc đến cái tên chợ Bạch Mã thì có lẽ không còn quá là nhiều xa lạ với những người dân buôn hàng thời trang, bởi vì đây là chợ bán buôn thời trang có thể coi là lớn nhất ở Trung Quốc, cũng như là nó rất là nổi tiếng tại Việt Nam hay là với nhiều những người buôn hàng khác từ khắp nơi trên thế giới. Ngày hôm nay Linh đến đây để quay cho mọi người xem về cuộc sống xung quanh cái khu chợ này, cũng như là xem về giá cả quần áo hay là những cái đồ mà liên quan đến thời trang thì giá cả nó như thế nào mà lại thu hút nhiều người đến vậy, nhiều dân buôn hàng đến vậy. Sau đó chúng ta sẽ di chuyển đến những cái khu chợ khác cũng thuộc thành phố Quảng Châu này. Bây giờ thì mời quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng di chuyển. Thưa quý vị, vị trí mà Linh đang đứng ở đây thì đã là ở cái giữa trung tâm, gọi là trung tâm của khu chợ rồi. Và Linh đang đứng ở trên tầng 3 thì phải. Kia là 1 này, đây là 2 này, và đây là 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Có 10 tầng, mọi người ơi, 10 tầng. Khu chợ này người ta thiết kế thành 10 tầng. Và xung quanh đây thì nó giống như một cái trung tâm thương mại hơn là giống với một cái khu chợ mà trong tưởng tượng của chúng ta. Thì trước khi đến đây thì Linh cũng tưởng tượng rằng là nó là những cái sạp bán hàng ở bên ngoài trời. Nhưng mà không ngờ hóa ra đây lại là nó thiết kế như thế. Nó giống một cái khu trung tâm thương mại và trông nó rất là sang trọng, rất là đắt tiền. Thì bây giờ chúng ta thử đi xem một số những cái mặt hàng ở đây nhé. Lúc nãy thì mình đã bước theo cái hướng trên kia rồi, và ở đây là giữa trung tâm rồi. Linh đã đi qua rất là nhiều những cái shop thời trang ở đầu trên kia. Còn bây giờ Linh đang tiếp tục để đi vào trong này. Và như mọi người có thể thấy là ở đây thì đồ quần áo, váy vóc các thứ trông nó rất là đẹp luôn đấy. Có nghĩa là nó nhiều mẫu mã này, xong rồi những cái thiết kế nó trông rất là bắt mắt, trông nó rất là đắt tiền luôn. Chứ không phải là kiểu hàng bình dân đâu. Mình đến đây vào cái thời điểm nó có thể coi là muộn rồi. Bây giờ đã là gần 11 giờ trưa, gần 11 giờ trưa rồi. Vậy nên là cái số lượng người, những vị khách đến mua hàng thì cũng không còn phải là quá là nhiều nữa. Linh nghĩ rằng là nếu mà đến sớm thì có lẽ là sẽ nườm nượp những người dân hay là những khách du lịch, hay là tóm lại là những người nhập hàng từ khắp nơi, người ta đổ dồn về đây để có thể là xem hàng hóa, cũng như là có thể là nhập hàng, kinh doanh buôn bán gì đó. Ui, đồ ở đây nó đẹp lắm, đồ ở đây trông nó rất là thời trang, rất là phong cách. Và mình nghĩ rằng là sẽ có nhiều những cái, có nghĩa là có nhiều những cái cá tính khác nhau. Có những cái cửa hàng thì đây chỉ chuyên kiểu đen với trắng thôi, ví dụ như là cửa hàng này chẳng hạn. Đấy, những cái bộ váy rất là đẹp. Cái này mà để ở đây, hoặc là bên này đây thì là những cái bộ kiểu không biết là nói sao nữa, nhưng mà nói chung là rất là đẹp luôn đấy. Những cái họa tiết thêu ở trên quần áo các thứ cực kỳ đẹp luôn đó. Ui, trông rất là đắt tiền luôn đấy, trông cực kỳ đắt tiền. Ni hao. Đó, cực kỳ đẹp luôn. Và Linh chỉ mới đang bước ở trong một cái khu chợ thôi nhé. Có nghĩa là ở bên ngoài kia thì Linh thấy cái tòa nhà đối diện kia kìa, nó còn là một cái tòa và còn rất là nhiều những cái tầng khác nữa. Có nghĩa là mỗi tầng ấy thì có những cái shop thời trang nó khác nhau, hoặc là có những cái đồ quần áo, phụ kiện, túi xách hay là giày dép chẳng hạn. Và đúng là ở đây chỉ toàn là đồ nữ là chính thôi. Ở bên trong này là một cái cửa hàng liên quan đến túi xách các thứ này, hay là đây cũng là quần áo, túi xách, ba lô, nhiều lắm.
Ví dụ như hàng này là 100 tệ 3 cái. 100 tệ tương đương với khoảng là 360.000, 360.000 cho 3 cái, cho 3 cái áo hoặc 3 cái quần chẳng hạn. Đây, cái này là chân váy này là có 100 tệ cho 2 cái này. Đấy, chân váy quần các thứ. Nghe hảo. Và ngoài của đây này là của看一下。这个了这多少钱呢？120件。这一排都是120件。có nghĩa là 59 tệ một cái, 59 tệ một cái và 100 tệ là 2 cái, rất là đẹp luôn đây. 有裙子有裤子，裤子有码数的，中码、大码、加大都有。我听不懂。不懂。我越南人。在这里有很多越南人买吗？很少。少见。thỉnh thoảng bạn ấy sẽ có người Việt Nam đến mua đồ. Đây mình sẽ cho mọi người xem thử nhé. Có những cái chân váy đẹp lắm, nhưng mà cái này sẽ phù hợp với các bạn trẻ và phụ nữ là nhiều hơn. Có đủ màu sắc luôn. Thì 100 tệ 2 cái, có nghĩa là 180 một cái mọi người nhé. Tại vì 100 tệ là 360.000. Còn mua một cái là 59 tệ thì coi như là 60 tệ đi. Thì khoảng 200.000. Đó, 200.000 một cái. Ngoài ra cửa hàng này còn có những cái bộ quần áo khác cũng rất là đẹp đây. Nhưng mà đây là hàng buôn, với cả là đây đồ phụ nữ mình thực ra là mình không thể mua đâu. Xe nì, cán xe. Ok. Đó, bạn này bạn thân thiện cho nên là bạn ấy ra nói chuyện rất là vui vẻ. Người Việt Nam chúng ta đến đây và nhập hàng từ cái khu chợ này đã từ rất nhiều năm trước rồi, từ 10-20 năm trước thì đã có rất là nhiều những người, nhất là những người ở miền Bắc ấy, thì đến đây và nhập hàng và làm rau chính là nhờ hàng Quảng Châu này rất là nhiều. Ở đây thì sẽ còn rất là nhiều tầng, nhưng mà thực tế theo Linh suy nghĩ thì nó vẫn là như vậy thôi. Có nghĩa là rất là nhiều những cái shop quần áo, rất nhiều shop quần áo. Và quần áo thì gọi là đa chủng loại, phong phú, đa dạng. Đó, giá thành thì nó cũng đủ kiểu. Đấy, thì coi như là Linh chỉ đến đây để giới thiệu một góc của cái khu chợ Bạch Mã này để cho quý vị xem thôi. Còn bây giờ thì Linh nghĩ rằng là Linh sẽ xuống dưới và xem quang cảnh ở bên ngoài một chút. Sau đó thì mình lại di chuyển đến khu chợ khác. Đây, ở bên ngoài này thì có những cái shop rất là đẹp đây, với những cái phong cách thiết kế ở bên ngoài tôi đã thấy là rất là ấn tượng rồi. Đó, lúc nãy thì Linh đã quay bắt đầu từ phía trong trở ra. Ui, đẹp lắm. Ở đây thì cũng sẽ dễ dàng bắt gặp những cái bạn nữ rất là xinh đẹp luôn. Những cái bộ này thì chỉ có 100 tệ cho 2 cái thôi. Thì đa phần là họ sẽ bán như vậy, khoảng 100 tệ 3 cái này, hoặc là 100 tệ 2 cái này chẳng hạn. Ui, trông đẹp lắm. Đây nhá, ở bên ngoài này thì người ta để giá rất là rõ ràng luôn. Ví dụ đây này. Đây. Đây là 100 tệ 2 cái này, cũng 59 tệ một cái. Xong rồi 100 tệ 2 cái, 100 tệ 3 cái. Cái tỷ giá là khoảng 3.500 đến 3.600 mọi người nhé. Mọi người có thể tự nhân lên. Thì tóm lại là quanh quẩn là 350 đến 360 cho 2 cái hoặc là 3 cái. Cái áo hoặc cái quần gì đó. Chợ Bạch Mã đây. Kìa, có cái chữ mã kìa. Mọi người chơi cờ tướng thì chắc sẽ biết cái chữ này. Đó. Đó, nó to chưa? Mình đang đứng ở bên chợ này thôi, còn ở bên kia nữa thì lúc nãy sáng nay Linh đến thì Linh đã vào bên kia rồi. Thì nó cũng hao như bên này thôi. Nó cũng sẽ là những cái cửa hàng, những cái shop thời trang như vậy. Đó, thì Linh chỉ giới thiệu cho quý vị khán giả xem là một cái khu chợ lớn nhất về chợ buôn tại Quảng Châu là như thế nào thôi. Và lý do tại sao là người ta lại đến đây mà lấy hàng, bởi vì đơn giản là nó quá nhiều đồ đi, quá nhiều mặt hàng thời trang đi, và quá là nhiều những cái chủng loại mẫu mã cũng như là chất lượng, hay là kể cả về giá cả cũng vậy. Thì đó là những cái yếu tố mà thu hút những cái người buôn hàng đến đây lấy hàng. Bây giờ thì Linh sẽ di chuyển đến khu chợ 13 hoặc là chợ Sa Hồ. Đó, đấy cũng là hai khu chợ nổi tiếng về thời trang tại Trung Quốc, tại Quảng Châu của Trung Quốc. Thưa quý vị, là Linh đã bước đến gần với khu chợ Sa Hồ. Nó viết phiên âm tiếng Trung là Sa Khứa nhưng mà không biết là dịch ra Sa Hồ thì có đúng không nữa. Và ở đây thì mình thấy một cái lượng phương tiện nó tắc đường ấy, nó cũng khá là dài, và
Ở đây thì có nhiều những cái hoạt động vẫn đang diễn ra hơn, mặc dù bây giờ đã là buổi trưa rồi. Còn chợ Bạch Mã thì hình như là người ta đã nghỉ sớm hơn. Lúc nãy thì Linh đến cũng muộn muộn, vậy nên là thấy nó cũng vắng vắng. Trong khi chợ Bạch Mã là cái chợ mà lớn nhất về thời trang tại Quảng Châu đấy. Cho quý vị khán giả xem luôn là cái khung cảnh ở bên chợ Sa Hồ này. Đó, những cái nhà chung cư này đấy. Một dãy toàn là những căn nhà chung cư thôi. Thì như Linh vừa nói là chợ Sa Hồ và chợ 13 cũng là hai cái chợ về thời trang rất là lớn ở Quảng Châu. Đây toàn chung cư kiểu cũ cũ thôi này. Đó, cả hai bên đường đều như vậy. Cả hai bên đường đều như vậy. Đấy, còn không biết là chung cư trên này thì có rộng rãi không, nhưng mà mình nghĩ là đây là kiểu chung cư xuống cấp lâu đời rồi, từ ngày xưa rồi, với cả là chắc là nó sẽ bé bé thôi. Những cái căn phòng chung cư chắc cũng bé bé thôi. Linh quyết định là xuống đi bộ. Và ở đây thì như quý vị có thể thấy là có rất là nhiều những cái chiếc xe máy, đúng không? Những cái chiếc xe máy điện của những người làm hàng ở đây. Người ta đến và người ta để dọc ở cái con đường vỉa hè đi bộ này. Kể cả người ta để xuống luôn cả cái phần đường bên ngoài này. Đó, cái đường đấy lẽ ra là cái đường dành cho những cái chiếc xe máy, xe đạp này đi. Nhưng bây giờ thì người ta tận dụng để mà thành một cái nơi để xe rồi. Họ cũng để lên hết cái chỗ vỉa hè này. May mà còn chừa một cái khoảng nho nhỏ để dành cho những người đi bộ có thể đi được. Ở đây thì bắt đầu là mọi người có nghe thấy những cái tiếng xe nó ồn ào không? Đấy là những cái tiếng của những cái xe mà người ta tự chế ra để có thể kéo hàng. Những cái xe người ta chế gắn những cái bánh nho nhỏ vào. Mọi người nhìn những cái tập khác Linh cũng từng quay rồi. Xe đây gần như là người ta thích màu đen hay sao? Toàn màu đen thôi. Hiếm khi thấy những chiếc xe điện mà có đủ màu sắc sặc sỡ như kiểu ở bên Nam Ninh hôm trước Linh quay. Hai bên kiosk kia kìa. Đấy, những cái gọi là những cái kiosk kia toàn là những cái nơi mà để người ta để hàng thôi. Những cái bao tải to đùng luôn. Và đây cũng là toàn quần áo đấy mọi người. Toàn quần áo thôi chứ không phải là mặt hàng khác đâu. Những cái xe như này này, như quý vị đang thấy là toàn là bên trong toàn là những bao tải quần áo đấy. Để họ vận chuyển đến một cái nơi nào đó, một cái kho nào đó, hoặc là đến cầu cảng nào đó. Sau đó thì sẽ được đưa đi khắp nơi trên thế giới. Toàn là bao tải quần áo này. Đấy, buôn hàng là phải thế chứ. Đây, từ những cái ngóc ngách của khu chợ thì người ta sẽ sử dụng những cái xe như này để kéo ra ngoài đường lớn hơn, hoặc là sử dụng những cái xe nhỏ nhỏ như này. Sau khi ra đường lớn thì họ sẽ đưa lên những cái chiếc ô tô như này để có thể là chở được nhiều hơn. Tất cả những cái xe mà quý vị khán giả đang nhìn thấy đây, những cái chiếc xe kiểu xe cũ cũ như này này, trong toàn quần áo cả đấy. Mấy xe này có khi bán lại có khi chắc khoảng 20-30 triệu cũng có thể mua được rồi cũng nên. Hay kể cả những cái xe tải như vậy thôi thì cũng toàn quần áo thôi. Thưa quý vị, là để từ Bạch Mã đến cái khu chợ Sa Hồ này thì cách khoảng 6 km. Và đây là hình ảnh của một cái ngã tư ngay khu chợ Sa Hồ. Một hình ảnh giao thông rất là hỗn loạn, bởi vì ở đây thì có rất là nhiều hàng hóa. Mặc dù là đang là buổi trưa nhưng mà vẫn đang được mọi người làm việc kéo di chuyển trên những cái chiếc xe mà người ta tự chế ra như vậy. Đó. Và ở cả 4 góc của cái ngã tư này thì đều có những cái tòa nhà như vậy. Và những cái tòa nhà này thì ở bên trong đều là những shop, những cái cửa hàng quần áo thời trang. Và bây giờ thì Linh sẽ đi loanh quanh ở cái khu vực chợ Sa Hồ này để cho quý vị khán giả xem một lượt về cái đời sống của những người dân đang làm việc tại đây, cũng như là vào xem những cái mặt hàng quần áo thời trang ở bên phía bên trong. Bây giờ đang là 12 giờ trưa, nhưng mà hãy nhìn những người Trung Quốc làm việc đi. Hãy nhìn những người công nhân Trung Quốc, họ đang làm việc vào đúng cái giờ đỉnh điểm của buổi trưa đây. Đây, đúng 12 giờ mọi người nhé. Nó hơi cái đồng hồ Linh nó bị tắt. Đây là 12 giờ này. Đó, 12 giờ. Hỗn loạn, thực sự là hỗn loạn thực sự. Đường xá này là không cần gọi là luật lệ giao thông luôn rồi. Không cần luật lệ giao thông, chỉ có là làm ăn buôn bán kinh doanh thôi.
không cần biết như nào nữa. Rất là nhiều những cái bao, những cái kiện hàng được chuyển đi mỗi ngày đều như vậy. Trong khi hôm nay là một ngày trong tuần chứ không phải là ngày cuối tuần hay là ngày gì cả. Nhưng mà hàng hóa nó vẫn đang diễn ra cực kỳ tấp nập luôn. Ở mọi ngóc ngách, mọi ngả đường đều thấy những cái bao tải được vận chuyển, được kéo bằng những cái chiếc xe như thế này. Đây, ở những nơi khó đi hơn thì người ta sẽ dùng những cái xe nhỏ. Khi mà đi đến cái khu chợ này thì gần như là ai cũng cầm cho mình một cái túi hàng hóa nào đó. Đấy, bởi vì là khi mà đã đến đây rồi mà không mua thì nó thật là phí phạm, nó thật là phí thời gian mọi người ạ. Bởi vì ở đây thì hàng hóa nó quá là đa dạng đi và quá là rẻ đi. Nó quá nhiều và quá rẻ. Đấy này, đó. Hàng hóa nó phải như thế chứ mọi người. Sao buổi trưa mà không thấy ai nghỉ ngơi ăn uống gì hết vậy? Chẳng lẽ họ cứ làm việc đến tối luôn à nhỉ? Mình thực sự là mình cũng không biết luôn đấy. Họ không có thời gian mà ăn uống luôn đấy mọi người ạ. Cảm giác là như vậy. Nhìn ai cũng rất là bận rộn luôn. Đồ đẹp lắm. Đồ đẹp mà gái thì cũng xinh luôn. Trời ơi, chỉ là đang đi ở trong một cái khu vực nho nhỏ ở bên ngoài chợ thôi mà đã như này rồi. Đây, cho quý vị xem đời sống của những người công nhân Trung Quốc đang làm việc vào buổi trưa đúng 12 giờ đây. Họ miệt mài làm việc luôn đấy. Nhìn hàng hóa này. Linh thì cũng đang khá đói đấy. Tuy nhiên là nhìn người ta làm việc như vậy thì mình cũng không nỡ mà nghỉ quay luôn. Ở bên này là những cái shop về phụ kiện. Ui giời, trông ai cũng rất là bận rộn, cắm đầu làm luôn đấy. Đây họ còn sử dụng những cái xe nâng như vậy để mà nâng lên mà đưa vào trong cái xe ô tô tải này để có thể di chuyển đến nhiều những cái nơi khác. Nhìn này, người ta mệt quá người ta phải nghỉ như vậy luôn này. Mà đây chỉ là một cái góc nhỏ thôi mọi người nhá. Rồi mình sẽ lên một cái góc khác ở trên này nữa đi. Đấy, lại là những cái chiếc xe tải đi vào để có thể là nhận hàng. Và xung quanh này thì mình thấy có rất nhiều những cái bộ phận làm an ninh, từ những người cảnh sát cho đến những người bảo vệ của khu chợ. Đó, cực kỳ nhiều luôn. Đây, chúng ta sẽ đi vào một cái góc nhỏ, một cái góc ở trên này. Đấy là những cái mặt hàng mà liên quan đến đến phụ kiện, đến túi xách này. Đó. Đây, nhiều chưa? Ai cũng ăn vội, ăn vàng. Những cái chiếc bánh mua ở trong chợ để có thể là có nhiều thời gian hơn để làm việc. Mỗi người thì cầm một cái quyển sổ, người thì đang kéo xe, người thì đang vận chuyển hàng, người thì lại dùng điện thoại để có thể là tư vấn khách hàng online. Đây, ngoài những cái đây quần áo thì quá nhiều. Nếu như mà một bạn nữ nào mà vào đây mà xác định là để chọn đồ, mua đồ, nhiều khi không biết là phải mua cái nào luôn. Bởi vì là nó quá nhiều mọi người ạ. Mà đây mới chỉ là một cái góc nhỏ thôi, một góc nhỏ thôi. Wow, những chiếc túi cói, túi này đẹp quá. Đẹp quá mọi người ạ. Đây, mũ này. Đây. Những cái chất liệu như vậy thì đâu phải là không tốt đâu. Quá đẹp luôn. Đấy, đẹp chưa? Đó. Ai cũng lăm một cái chiếc điện thoại để có thể là làm công việc của họ. Đến đây mà không xách một hai cái đồ về thì nó là quá là phí luôn đấy. Nhưng mà có lẽ là ở đây người ta cũng chỉ bán buôn, có nghĩa là ít nhất mình phải mua 2 chiếc, 3 chiếc trở lên thì người ta mới bán và mới có cái giá tốt được. Chứ còn nó không bán lẻ. Đó.
Bán lẻ thì mình sẽ vào một góc khác. Còn ở trong cái khu này là khu về bán buôn. Trời ơi, nhìn hàng hóa xem. Hãy nhìn hàng hóa chuẩn bị để được vác đi xem, để được vận chuyển đi xem. Đây là những cái gì mà người ta đã đóng sẵn, đóng rồi và người ta lấy ra đây. Sau đó thì chờ người vận chuyển đến vào đây. Ví dụ như đây, đó, sẽ là lôi ra ngoài và đưa lên những cái chiếc xe ô tô. Ai cũng rất là miệt mài, cật lực làm việc. Đây, họ sẽ di chuyển, vận chuyển bằng những cái xe nhỏ nhỏ như này ở trong những cái con ngõ nhỏ. Sau đó thì kéo ra ngoài kia và họ đưa lên những cái chiếc ô tô tải. Mình chỉ đang đi một cái góc nhỏ thôi mọi người nhé. Hãy nhìn cái lượng hàng hóa này. Đây, và hãy nhìn những cái chiếc xe này. Đó. Ở ngoài người ta còn chế ra những cái chiếc xe cũng kiểu này thôi, nhưng mà nó cái độ rộng nó lớn hơn và nó to hơn, và nó còn gắn cả động cơ nữa để mà người ta có thể là đi ở trên đường một cách nó đỡ mệt, kéo hàng cho nó đỡ mệt. Còn ở những gọi là cái con ngõ nhỏ ấy, thì họ chỉ dám là sử dụng những cái xe nhỏ nhỏ như vậy thôi. Đấy. Trông ai cũng rất là bận rộn làm việc đây. Đấy. Đó là lý giải tại sao là Quảng Châu nó lại là thủ phủ của Quảng Đông mọi người ạ. Cái hàng Quảng Châu thì là quá là nổi tiếng với người Việt Nam của chúng ta rồi. Cái thuật ngữ về hàng Quảng Châu thì đã nổi tiếng rất nhiều năm rồi, đúng không ạ? Ngày xưa khi mà chưa có cái sự phát triển của thương mại điện tử ấy, thì cái việc những cái khu chợ buôn truyền thống như vậy thì nó lại càng khủng khiếp hơn nữa. Mình nghĩ như vậy có nghĩa là về số lượng người ấy, người ta sẽ ở đây nó phải đông kín người luôn. Đây là còn ở cái thế kỷ gọi là thế kỷ của thương mại điện tử rồi. Cho nên là bây giờ người ta làm việc qua điện thoại là cũng đã là nhiều rồi đấy. Cho nên là mình mới có những cái khoảng không để mà mình đi lại. Đó. Trời ơi. Chúng ta sẽ lại bước ra cái hướng đường để xem là giao thông ở đây một chút mọi người nhé. Bởi vì là thực tế là nếu mà mình vẫn đi nữa thì vẫn là những cái hình ảnh như vậy thôi. Vẫn là những hình ảnh về hàng hóa, về những về những cái xe vận chuyển hàng. Đây này, đó. Và đây, ví dụ như đây là những người bảo vệ ở cái khu này. Đó. Nó khủng khiếp như này cơ. Hãy nhìn dòng người, hãy nhìn số lượng người. Trời ơi. Đây là con đường đây. Một con đường ở chợ buôn là nó như thế này đây mọi người ơi. Nó chật kín. Nào là hàng hóa, nào là những cái phương tiện xe, đủ thứ xe. Đó. Hãy xem. Đó, vì đây là một cái kinh đô thời trang, nên cái việc là gặp những cái bạn trẻ ăn mặc rất là đẹp, rất là phong cách ở đây thì đó là cái điều rất là dễ hiểu thôi. Rất nhiều người từ nhiều quốc gia nhé mọi người ạ. Có những người Hàn Quốc, có những người Ấn Độ, có những người da đen, đủ thể loại luôn. Và chỉ tiếc là mình chưa gặp người Việt Nam thôi. Chỉ tiếc là như vậy thôi. Có rất là nhiều cửa vào. Mình sẽ chọn một cửa bất kỳ để đi vào trong thôi. Đây rồi. Linh sẽ dẫn mọi người bước vào một thế giới của những người nữ nhân làm chủ. Những người nữ nhân làm chủ, các bạn không nghe nhầm đâu. Đây là một cái nơi mà những người chủ đa phần là phụ nữ. Thôi nếu mà Linh vào đây mà Linh không nói gì hoặc ít nói thì mong quý vị khán giả thông cảm nhé. Bởi vì là ở đây thực sự là rất là ngại. Không dám hỏi gì đâu. Chỉ có là đi quay như vậy thôi. Lần đầu tiên đi Trung Quốc mà thấy nhiều mỹ nữ đến như vậy. Rất là đông luôn. Rất là nhiều luôn. Khác với khu chợ Bạch Mã thì ở khu chợ này có đông những người khách hàng hơn rất là nhiều. Cũng như là những cái người bán hàng. Trời ơi, kín người mọi người ạ. Buổi trưa hơn 12 giờ mà mọi người vẫn đang tập trung làm việc. Wow.
Trời, đúng là kinh đô thời trang thật sự mọi người ạ. Toàn người với người và lúc toàn hàng với hàng thôi. Toàn là các bạn nữ rất là xinh đẹp này. Người ta sẽ đến đây và người ta nhiều khi là người ta sẽ livestream bán hàng ngay trước cửa hàng luôn. Đó, ví dụ như là bạn này này. Đấy. Như vậy đấy, có nghĩa là người ta sẽ đến đây và người ta livestream trực tiếp luôn tại cửa hàng. Có rất là nhiều người mẫu, nhiều bạn nữ mẫu được thuê đến đây để làm công việc này hàng ngày. Đây, ví dụ như thế đây. Đó. Đây, các bạn ấy sẽ đứng ở bên cạnh cái gian hàng của mình và sau đó thì livestream trực tiếp. Nhiều khi họ là chủ cửa hàng luôn chứ cũng không hẳn là mẫu được thuê đâu. Hoặc là có những người mà ví dụ như là những người bán hàng ở những đất nước khác, ví dụ như là Việt Nam mình chẳng hạn, thì họ đến đây họ nhập hàng, đồng thời là họ sẽ quảng cáo luôn bằng cách là họ sẽ đứng bên cạnh cửa hàng để mà livestream luôn. Đấy. Trời, vào đây nhìn ai cũng xinh, nhìn ai ăn mặc cũng thời trang, cũng đẹp. Mình đã lạc vào một cái khu gọi là yêu quái rồi mọi người ạ. Toàn yêu quái thôi. Trời ơi, góc nào cũng toàn là người với hàng hóa. Mình đang ở trên tầng 2 và không hiểu là trên tòa nhà này thì có tầng 3, tầng 4 gì nữa không? Có lẽ là có. Đấy, ngoài những người mà châu Á thì cũng có những người gọi là những châu lục khác người ta đến nhập hàng đấy. Ở cái khu vực thang máy thì còn có cả công an đó. Trời ơi. Đó. Đấy, mình dạo quanh qua một vòng gọi là hàng Quảng Châu để cho mọi người xem, để mọi người biết là hàng Quảng Châu là như thế nào đây. Trời ơi. Đây, bên này là những người đang tập trung làm việc này. Con gái mà lên đây thì có mà cả ngày chọn đồ nó không hết mà mọi người ạ. Rất nhiều ngày không hết đấy. Và nhiều khi mình bước vào đây mình còn lạc luôn đấy, không biết đường xuống ở đâu luôn. À đây rồi. Đường xuống ở đây rồi. Theo các bạn là nên xuống chưa? Chứ ở trên này là nhiều bạn gái xinh quá. Thôi nhưng mà có lẽ là Linh nên xuống thôi. Quay qua cho mọi người biết là như vậy. Ở Quảng Châu là có một nơi như vậy. Đó. Đấy. Còn rất là nhiều nơi nữa, còn rất là nhiều những cái ngóc ngách của cái khu chợ này mà Linh chưa đi được. Đúng là kinh đô thời trang. Trời ơi, đúng là kinh đô thời trang mọi người ạ. Đấy, còn có cả lối để mà xuống hình như là xuống tầng hầm ở đây nữa cơ. Đó, mọi người đang chờ thang máy này. Đấy, quần áo thì rất là nhiều và giá rất là rẻ mọi người ạ. Mình đã thử những cái chất liệu ấy, khi mà mình sờ và mình chạm vào thì quá là gọi là đủ loại luôn. Và những cái như này thì nó chỉ có 10 mấy tệ một cái thôi. 10 mấy tệ tương đương với tầm 20-30 nghìn. 10 tệ, tầm 30-40 nghìn mọi người ạ. 40 nghìn. 40 nghìn trong một cái này. Còn có nhiều hàng lắm. Và đa phần nó là hàng rẻ bởi vì đây là hàng buôn mà, hàng sỉ mà, chợ buôn mà. Mình gần như là bị lạc trong cái khu này luôn rồi. May là lạc giữa toàn gọi là toàn gái xinh ấy. Mình sẽ đi đến những cái ngóc ngách khác, những cái gọi là góc chợ khác nữa. Đúng là toàn gái xinh rồi mọi người. Lên đây thì đúng là toàn là thấy được mở mang tầm mắt luôn đấy, được rửa mắt luôn đấy. Ai cũng hăng say làm việc và
mỗi cửa hàng thì có những cái cá tính riêng ấy, vậy nên là chúng ta sẽ thấy được rất là nhiều những cái cá tính ở đây. Đấy. Rất là hay. Mọi người đến đây để lựa chọn đồ. Trời ơi, ai ăn mặc cũng đẹp vậy. Nhiều gái xinh quá trời ơi. Ua, quá xinh luôn. Đó, mọi người livestream trực tiếp như vậy luôn này. Đó. Đây là cách mà mọi người ở đây làm việc ấy mọi người ạ. Họ thật sự là không dám nói gì nhiều luôn, bởi vì là họ tập trung quá này. Vâng, thưa quý vị, mặc dù rất là muốn nán lại lâu hơn nữa với cái khu chợ mà rất là nhiều mỹ nữ, rất là nhiều mỹ nhân này, những người mỹ nhân, mỹ nữ làm chủ này. Tuy nhiên là Linh sẽ còn phải di chuyển đến nhiều địa điểm khác nữa để có thể là quay thêm những cái tập khác ở Quảng Châu của Trung Quốc cho mọi người xem. Thưa quý vị, bước ra xa khỏi khu chợ một chút thì cái tiếng ồn nó mới bớt hẳn, thì mới có thể nói được những cái lời này một cách rõ ràng để truyền tải đến quý vị hơn. Thì như những hình ảnh vừa rồi thì mọi người thấy là mặc dù là buổi trưa nhưng mà những người công nhân làm việc của Trung Quốc, những người lao động, những người xách hàng thuê, những người chở hàng thuê vẫn đang miệt mài làm việc chăm chỉ. Và đó là lý do tại sao mà Trung Quốc trở thành một cường quốc kinh tế thứ hai thế giới như ở cái thời điểm hiện tại. Ui dồi ôi, họ làm việc một cách chăm chỉ, tập trung và mỗi ngày đều như vậy, mỗi ngày đều như vậy. Cái quan trọng là điều đó. Vừa rồi thì Linh đã đi 2 chợ rồi. Một là chợ Bạch Mã này, hai là cái chỗ này là chợ Sa Hồ đây. Thì chợ kia thì chợ Bạch Mã thì là hàng nó cao cấp hơn và đắt tiền hơn. Còn chợ này thì Linh tham khảo là đồ nó sẽ bình dân hơn và sẽ phù hợp với đa số tầng lớp khách hàng hơn. Đấy thì nó là 2 khu chợ để mà có thể giới thiệu đến quý vị khán giả, nhất là với những ai mà có ý định buôn hàng Quảng Châu chẳng hạn về thời trang thì có thể đến 2 khu chợ này để tham khảo giá. 2 khu chợ này thì cách nhau khoảng 6 km thôi. Đó. Và bây giờ thì có lẽ là Linh xin tạm dừng kết thúc video này tại đây để Linh có thể đi quay thêm những chủ đề khác ở tại Quảng Châu. Cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.